Oh no! Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn gấp một mẫu máy bay boomerang hết sức là đơn giản và dễ làm. Nào, hãy theo dõi cùng tôi nhé. Đầu tiên tôi sử dụng khổ giấy là A5, kích thước là 148 x 210 và có định lượng là 70 gms nhé. Tiếp theo các bạn cần gấp đôi tờ giấy lại theo chiều dọc. Các bạn cố gắng gấp sao cho thật cân và đều giữa các mép gấp với nhau. Sau đó các bạn lật lại, các bạn gấp cạnh trên này xuống sao cho cái đỉnh này chạm với đường thẳng như vậy. Khoảng cách này các bạn để cho mình 1 cm. Các bạn lật lại làm tương tự với cạnh còn lại. Khi gấp sao cho hai cạnh này trùng khít lên nhau là được. Tiếp theo các bạn mở ra. Cái mặt có hai cánh gập vào xuống dưới và lật ngửa lên. Các bạn chú ý sao cho đường thẳng chính giữa trùng với đường thẳng chính giữa ở phần đuôi và phần cuối tam giác. Các bạn gấp kết thúc ở phần này. Sau đó các bạn gập đôi lại. Tiếp tục gấp cạnh này xuống dưới như ban đầu. Đỉnh này chạm với đường thẳng. Khoảng trên cùng cách 1 cm. Các bạn lật lại cạnh bên này gấp tương tự. Lưu ý khi gấp các bạn gấp sao cho hai cánh song song và bằng nhau. Bây giờ lật ra gấp phần dưới đáy mũi lên trên.
Sau đó các bạn gấp ngược trở lại. Tiếp tục, mình sẽ gấp phần cánh, bẻ xuống, sao cho đường thẳng trên cánh sẽ nằm chứa điểm ở cuối cùng của máy bay. Đường thẳng trên cánh sẽ chứa điểm cuối cùng của máy bay. Như vậy. Tiếp tục làm tương tự với cạnh còn lại. Tiếp tục các bạn làm tương tự với cạnh còn lại. Các bạn mở ra. Sau đó thì các bạn dùng một chiếc thước hoặc đơn giản là một cạnh nào đó có nếp gãy. Các bạn đặt xuống. Các bạn đặt phần cuối cùng của máy bay chạm vào cạnh của chiếc thước. Và hai phần thừa ra ở hai đuôi sao cho cân nhau. Khoảng thừa ra bên tay trái bằng với khoảng thừa ra bên tay phải. Và hãy dùng ngón tay trỏ miết mạnh một đường. Sau khi miết, ta sẽ được một đường gãy ở phần đuôi máy bay như thế này. Các bạn sẽ dùng ngón trỏ bẻ phần gãy đó lên một chút. Như thế này. Khi các bạn nhìn ở bên hông, đây là góc nhìn từ dưới cuối máy bay. Như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn cách gấp một chiếc máy bay boomerang hết sức là đơn giản và ai cũng có thể làm được. Các bạn hãy gấp thử và sử dụng nó nhé. Nếu có thắc mắc gì thì các bạn hãy comment ở phía dưới phần bình luận của video nhé. Mình sẽ giải đáp cho các bạn trong những video sắp tới. Nếu các bạn cảm thấy video hay và hữu ích thì đừng quên like, share cho mọi người cùng xem và ủng hộ mình để mình có động lực ra những video clip lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.